Quảng trường Thánh Peter ở Vatican chật kín người. Hàng nghìn tín đồ Công giáo, nhà báo và du khách đứng chen chúc, ngước mắt về ống khói nhỏ xíu phía trên nóc của nhà nguyện Sistine. Họ chờ đợi một dấu hiệu. Làn khói trắng báo rằng giáo hội Công giáo La Mã với hơn 1,3 tỷ tín đồ sẽ có giáo hoàng mới, hay khói đen có nghĩa là các hồng y vẫn đang tranh luận. Đây là câu chuyện về mật nghị hồng y, một nghi thức bí mật, thiêng liêng và đầy kịch tính, nơi các hồng y tụ họp để chọn người dẫn dắt giáo hội. Mật ở đây ám chỉ sự bí mật, kín đáo và không công khai. Nó nhấn mạnh rằng quá trình diễn ra trong một không gian đóng kín, không có sự can thiệp từ bên ngoài và thông tin được giữ tuyệt mật. Nghị có nghĩa là hội họp, thảo luận hoặc quyết định. Nó chỉ một cuộc họp quan trọng để đưa ra một quyết định lớn. Hồng y ám chỉ các hồng y trong giáo hội Công giáo La Mã, những người mặc áo choàng đỏ là các chức sắc cao cấp chỉ sau giáo hoàng. Họ được giáo hoàng bổ nhiệm và có vai trò quan trọng trong việc quản lý giáo hội, đặc biệt là bầu chọn giáo hoàng mới. Như vậy, mật nghị hồng y là cuộc họp kín của các hồng y trong giáo hội Công giáo để bầu chọn giáo hoàng mới, thường diễn ra sau khi giáo hoàng đương nhiệm qua đời hoặc từ nhiệm. Vatican, quốc gia nhỏ nhất thế giới, nằm gọn trong lòng Rome. Những mái vòm lộng lẫy của vương cung thánh đường Saint Peter, những con đường đá bóng loáng và những bức tượng thiên thần tạo ra một khung cảnh vừa uy nghiêm vừa gần gũi. Sau khi một giáo hoàng qua đời, những ánh mắt sẽ đổ dồn vào một sự kiện có từ thế kỷ 12, mật nghị hồng y, nơi các hồng y sẽ khóa mình trong nhà nguyện Sistine để chọn người kế vị thánh Peter, vị giáo hoàng đầu tiên. Giáo hoàng Francis, người lãnh đạo giáo hội từ năm 2013, đã để lại dấu ấn lớn. Ông nói về công bằng xã hội, bảo vệ môi trường và một giáo hội mở lòng với tất cả, từ những người nghèo đến những ai bị xã hội lãng quên. Nhưng giờ đây, khi ông không còn, giáo hội đứng trước ngã rẽ. Tân giáo hoàng sẽ tiếp tục con đường tiến bộ của giáo hoàng Francis hay quay về những giá trị bảo thủ nghiêm khắc hơn? Câu trả lời nằm trong tay hơn 120 hồng y, những người bước vào một nghi thức vừa thiêng liêng vừa căng thẳng. Trước khi cánh cửa nhà nguyện Sistine đóng lại, hãy gặp những nhân vật chính, đó là các hồng y. Họ là những lãnh đạo cao cấp của giáo hội đến từ khắp nơi trên thế giới, từ những nơi sôi động cho đến những ngôi làng nhỏ. Hơn 220 hồng y từ hơn 70 quốc gia sẽ có mặt tại Vatican, nhưng chỉ khoảng 120 người dưới 80 tuổi được quyền bỏ phiếu, theo một quy định từ năm 1970. Mỗi hồng y mang đến một góc nhìn riêng. Họ không chỉ đại diện cho nơi mình đến, mà còn cho những ý tưởng về tương lai của giáo hội. Khoảng 2/3 hồng y cử tri được giáo hoàng Francis bổ nhiệm, nên nhiều người trong số họ ủng hộ con đường tiến bộ của ông. Nhưng mật nghị không đơn giản là một cuộc bỏ phiếu. Đây là nơi những ý tưởng va chạm, nơi những cuộc trò chuyện kín đáo có thể thay đổi tất cả. Khi các hồng y tụ họp tại Rome, không khí trở nên nghiêm trang. Họ tham dự một thánh lễ đặc biệt tại vương cung thánh đường Saint Peter, cầu xin Chúa soi sáng. Sau đó, họ di chuyển đến nhà nguyện Sistine, nơi Michelangelo vẽ lại bức bích họa hùng vĩ ngày phán xét cuối cùng. Bầu không khí ở đây vừa trang nghiêm vừa áp lực, như thể các thiên thần trên trần nhà đang dõi theo từng quyết định. Mọi thứ bắt đầu khi một giọng nói vang lên: "Extra omnes", mọi người ra ngoài. Chỉ các hồng y cử tri và vài người cần thiết như bác sĩ được ở lại. Cánh cửa gỗ nặng trịch của nhà nguyện Sistine đóng lại, đánh dấu sự khởi đầu của mật nghị. Từ giờ phút này, các hồng y bị cắt đứt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Điện thoại bị thu, báo chí, thư từ, tin nhắn, tất cả đều bị cấm. Nhà nguyện được kiểm tra kỹ lưỡng để đảm bảo không có thiết bị nghe lén. Bí mật là điều tối quan trọng. Các hồng y đứng trước kinh thánh, đặt tay lên và tuyên thệ giữ bí mật tuyệt đối. Lời thề này không chỉ là nghi thức, mà là một sự cam kết. Vi phạm có thể dẫn đến hậu quả nặng nề, như bị rút phép thông công. Trong thời gian mật nghị, họ ăn và ngủ tại nhà lưu trú Saint Martha, một tòa nhà đơn giản gần nhà nguyện Sistine, nơi giáo hoàng từng sống hơn một thập kỷ, thay vì cung điện xa hoa. Mật nghị bắt đầu bằng những cuộc thảo luận. Các hồng y chia sẻ về những vấn đề lớn mà giáo hội đang đối mặt. Đó là số tín đồ giảm ở châu Âu, Công giáo phát triển ở châu Phi và châu Á, hay cách giáo hội đối diện với những vấn đề hiện đại như bình đẳng giới và biến đổi khí hậu. Nhưng phần quan trọng nhất sẽ là bỏ phiếu. Mỗi ngày, các hồng y có thể bỏ phiếu tối đa 4 lần, 2 vào buổi sáng và 2 vào buổi chiều. Họ nhận một lá phiếu với dòng chữ "Tôi bầu ... làm giáo hoàng". Sau đó, họ điền tên ứng viên bằng bút, gấp lại, rồi lần lượt bước lên phía trước,
đặt phiếu vào một chén thánh lớn. Mỗi lá phiếu được kiểm tra cẩn thận bởi 3 hồng y được chọn ngẫu nhiên để đảm bảo không có sai sót. Để trở thành giáo hoàng, một ứng viên cần 2/3 số phiếu, tức khoảng 80 trên tổng số 120 phiếu. Nếu ai không đạt được, các lá phiếu được đốt với một hóa chất đặc biệt tạo ra khói đen, báo hiệu với thế giới rằng chưa có giáo hoàng mới. Quá trình này lặp lại ngày qua ngày cho đến khi có người được chọn. Nếu sau ngày thứ 2, thứ 3 hoặc 4 ngày chưa có kết quả, các hồng y nghỉ 1 ngày để cầu nguyện và suy nghĩ. Nếu sau 30 lần bỏ phiếu vẫn không ai đạt được 2/3, quy tắc có thể thay đổi, cho phép bầu bằng đa số đơn giản. Nhưng điều này hiếm xảy ra. Mật nghị dài nhất trong lịch sử gần đây đó là năm 1922, chỉ kéo dài có 5 ngày. Khi một ứng viên cuối cùng đạt 2/3 số phiếu, không khí trong nhà nguyện Sistine trở nên đặc biệt. Các lá phiếu được đốt với một hóa chất khác, tạo ra khói trắng, bay qua ống khói Vatican. Bên ngoài quảng trường Saint Peter bùng nổ trong tiếng reo hò, chuông vang và những giọt nước mắt hạnh phúc. Khi khói trắng xuất hiện, câu chuyện bước sang một chương mới. Ứng viên trúng cử được dẫn đến một góc nhỏ trong nhà nguyện Sistine, gọi là phòng nước mắt. Tại đây, ông đối diện với khoảnh khắc thay đổi cuộc đời. Một hồng y sẽ hỏi: ông có chấp nhận kết quả bầu chọn không? Nếu đồng ý, ông được hỏi tiếp: ông muốn lấy tên hiệu nào? Tên hiệu thường mang ý nghĩa đặc biệt, như là Francis để vinh danh Thánh Francis của Assisi, hay John Paul để tiếp nối di sản. Tân giáo hoàng sau đó bước vào một căn phòng gần đó để mặc áo choàng trắng, đội mũ và đi đôi dép đỏ, những biểu tượng của quyền lực giáo hoàng. Khoảng 30 cho đến 60 phút sau khói trắng, ông xuất hiện trên ban công của Vương cung Thánh đường Saint Peter, nhìn xuống hàng chục nghìn người đang chờ đợi. Hồng y trưởng bước ra trước, tuyên bố bằng tiếng Latin, tạm dịch: tôi vui mừng thông báo, chúng ta đã có giáo hoàng. Ông nói tên thật và tên hiệu của giáo hoàng mới. Tân giáo hoàng sẽ giơ tay chào đám đông, nói vài lời ngắn gọn và đọc lời cầu nguyện. Khoảnh khắc này sẽ được truyền hình trực tiếp khắp thế giới, làm hàng triệu người xúc động. Dù mật nghị là một nghi thức thiêng liêng, nó không thiếu những khoảnh khắc rất đời thường. Các hồng y, dù mang trọng trách lớn, vẫn là con người với những quan điểm, cảm xúc và đôi khi là bất đồng. Trong những cuộc trò chuyện trước bỏ phiếu, họ có thể chia thành các nhóm, ủng hộ các ứng viên khác nhau. Một số muốn tiếp tục cải cách tiến bộ như giáo hoàng Francis, số khác thích quay về truyền thống nghiêm khắc hơn. Có những câu chuyện đồn đoán về việc vận động hành lang hay thỏa thuận kín, tất nhiên là trong ngoặc kép, ở mật nghị. Nhưng như lời thề bí mật, rất ít chi tiết lọt ra ngoài. Lịch sử cho thấy mật nghị luôn đầy bất ngờ. Năm 2005, giáo hoàng Benedict được lựa chọn như một lựa chọn an toàn sau triều đại dài của giáo hoàng John Paul đệ nhị. Năm 2013, giáo hoàng Francis, người Argentina, là một bất ngờ vì ông đến từ Nam Mỹ, nơi chưa từng có giáo hoàng. Tân giáo hoàng không chỉ là người lãnh đạo tinh thần mà còn là biểu tượng toàn cầu. Ông sống tại Vatican, không nhận lương nhưng mọi chi phí đều do Vatican chi trả. Từ đây, ông đối mặt với những thách thức lớn. Làm sao để giữ vững đức tin trong một thế giới hiện đại? Làm sao để hòa giải những khác biệt trong giáo hội, giữ tiến bộ và bảo thủ giữa các châu lục? Giáo hoàng Francis đã để lại di sản về lòng thương xót, bảo vệ môi trường và sự gần gũi với người nghèo. Tân giáo hoàng sẽ tiếp tục con đường này hay đưa giáo hội theo một hướng mới? Những bài giảng đầu tiên, những quyết định về học thuyết và cách ông xuất hiện trước công chúng sẽ dần trả lời câu hỏi ấy. Mật nghị Hồng Y không chỉ là một cuộc bầu chọn, nó là câu chuyện về đức tin, hy vọng và sự đoàn kết. Trong nhà nguyện Sistine, dưới những bức tranh của Michelangelo, các Hồng Y không chỉ chọn một nhà lãnh đạo mà còn gửi gắm niềm tin vào tương lai của giáo hội. Khi khói trắng bay lên, cả thế giới chào đón một giáo hoàng mới. Đằng sau làn khói ấy là một hành trình đầy cảm xúc, nơi con người và đức tin hòa quyện.